Quang Hải mến chào quý vị và anh chị em. Kính thưa quý vị và anh chị em, cựu sứ thần tòa thánh lên án gian lận bầu cử, kêu gọi cầu nguyện. Ngày 4 tháng 11, Đức Tổng Giám mục và là cựu sứ thần tòa thánh tại Hoa Kỳ, Carlo Maria Vigano đã tuyên bố trong một bức thư ngỏ rằng quá trình bầu cử tổng thống hợp chủng quốc Hoa Kỳ đã có gian lận, giả mạo gây sốc, luôn luôn chỉ chống phá Tổng thống Donald Trump và luôn luôn chỉ ủng hộ ông Biden. Ngài kêu gọi các tín hữu Công giáo hãy lần chuỗi mân côi cầu nguyện xin Đức Mẹ ban chiến thắng cho lực lượng thiện mà đại biểu là Tổng thống Donald Trump. Dưới đây là bức thư ngỏ của Ngài. Anh chị em thân mến, là Kitô hữu, là công dân trung thành của Hợp chủng quốc Hoa Kỳ, anh chị em đang thành tâm lo lắng rất nhiều cho số phận của tổ quốc thân yêu của mình, khi mà kết quả cuối cùng của cuộc bầu cử tổng thống vẫn còn bấp bênh không chắc chắn. Tin về gian lận bầu cử cứ gia tăng gấp bội. Mặc kệ những nỗ lực đáng xấu hổ của giới truyền thông dòng chính đang ngăn chặn sự thật nhằm chiếm lợi thế cho ứng cử viên của họ. Có những tiểu bang mà số phiếu bầu còn nhiều hơn số cử tri. Một số tiểu bang khác thì phiếu bầu qua thư hầu hết chuyên môn bầu cho Joe Biden. Một số tiểu bang khác thì kiểm phiếu bị tạm ngưng mà không có lý do hoặc giả mạo gây sốc đã được phát hiện. Luôn luôn chỉ chống phá Tổng thống Donald Trump và luôn luôn chỉ ủng hộ ông Biden. Kỳ thực, nhiều tháng qua, chúng ta đã và đang chứng kiến tin tức sâu chuỗi liên tục dần dần lộ ra về những thông tin bị thao túng hoặc bị kiểm duyệt, về những tội ác bị bịt miệng hoặc che đậy trước những bằng chứng mạnh mẽ và lời chứng không thể chối cãi. Chúng ta đã và đang chứng kiến chính cái nhà nước ngầm kia đã tổ chức trước đó từ lâu để thực hiện vụ gian lận bầu cử lớn nhất trong lịch sử, nhằm đảm bảo sẽ đánh bại những ai phản đối mạnh mẽ việc thành lập trật tự thế giới mới mà những đứa con của bóng tối hằng mong đợi. Trong trận chiến này, anh chị em không có thua vì sứ mệnh thiêng liêng của anh chị em là đóng góp phần mình bằng cách đứng về phía cái thiện. Những kẻ kia bị nô lệ bởi thói hư tật xấu hoặc bị mù quáng bởi lòng căm thù vô hạn chống lại Thiên Chúa của chúng ta đã đứng về phía tà ác. Đức Chúa từng cảnh báo chúng ta về ma quỷ. Ngay từ đầu, nó đã là kẻ giết người và không đứng trong chân lý vì chân lý không ở trong nó. Khi nó nói dối thì nói theo bản tính của mình vì nó là kẻ nói dối và là cha của sự nói dối. Vào những giờ phút này, khi cánh cổng xuống địa ngục dường như đang mở rộng, cho phép tôi gửi đến anh chị em một lời thỉnh nguyện. Điều mà tôi tin rằng các anh chị em sẽ kịp thời hào hiệp đáp ứng. Tôi đề nghị anh chị em hãy lần chuỗi mân côi rất thánh cầu nguyện, và nếu có thể thì làm ở gia đình của mình hoặc cùng với những người thân thiết nhất, cùng với bạn bè hay anh chị em của mình, cùng với đồng nghiệp hay chiến hữu của mình. Hãy cầu nguyện cùng với những người con bị ruồng bỏ mà biết cách nương tựa vào Đức Mẹ rất thánh để nhờ người xin cho trước nhan Thiên Chúa. Hãy cầu nguyện với một tấm lòng chân thành, một trái tim thuần khiết trong niềm tin chắc chắn rằng sẽ được lắng nghe và được đáp ứng. Hãy xin Đức Mẹ đấng hằng cứu giúp đánh bại các thế lực của kẻ thù. Hãy xin Ngài, người mà oai phong như đạo quân dương cờ xung trận, ban chiến thắng cho lực lượng thiện và giáng thất bại nhục nhã xuống thế lực tà ác. Hãy bảo con cái của anh chị em cầu nguyện, sử dụng những lời thánh mà anh chị em đã dạy chúng. Những lời nguyện cầu thành tín đó sẽ đến với Chúa và người nhất định sẽ nghe thấy. Hãy bảo người già và bệnh tật cầu nguyện để họ có thể dâng những đau khổ của mình kết hợp với những đau khổ mà Chúa của chúng ta đã phải chịu trên thập tự khi người đổ máu quý giá để cứu chuộc chúng ta. Hãy bảo các thiếu nữ và phụ nữ cầu nguyện để họ hướng về Đức Mẹ, người là hình mẫu của sự trong trắng và tình mẫu tử. Và anh em, những người đàn ông cũng phải cầu nguyện. Lòng can đảm, tự hào và sự dũng mãnh của anh em sẽ được khích lệ và củng cố. Tất cả anh chị em hãy cầm lấy vũ khí tâm linh này, vũ khí khiến Satan cùng đám tay sai cuống cuồng tháo chạy, bởi vì chúng sợ Đức Mẹ độc trinh rất thánh. Ngài là đấng toàn năng bởi hồng ân, thậm chí
còn sợ hơn, bởi vì đó là hồng ân được ban cho bởi Đức Chúa Trời toàn năng. Chớ nản lòng trước sự gian trá của kẻ thù, nhất là vào thời khắc kinh khủng này, khi mà dối trá và gian lận đã trơ tráo đến mức thách thức cả trời. Đối thủ chúng ta sẽ tàn lụi rất nhanh nếu anh chị em cầu nguyện, nếu tất cả chúng ta cầu nguyện với đức tin và lòng bác ái nhiệt thành thực sự. Cầu xin Chúa đảm bảo rằng một tiếng nói sùng đạo và thành kính duy nhất vang lên từ nhà của anh em, nhà thờ và phố phường của anh em. Tiếng nói nhất định sẽ được lắng nghe, vì đó sẽ là tiếng than khóc của muôn dân, chính vào lúc cuồng phong bão tố hung hãn nhất. Chúa ơi, xin cứu chúng con chết mất. Thời gian tới đây là những ngày vô cùng quý giá của tất cả anh chị em và của tất cả những ai khắp mọi miền thế giới bằng tâm linh mà liên kết thành một khối với anh em. Hãy cầu nguyện với niềm tin kiên định vào lời hứa của Thiên Chúa. Hãy xin sẽ được, hãy tìm sẽ gặp, hãy gõ cửa sẽ được mở cho. Vua của các vị vua, người mà anh em cầu xin cứu rỗi cho đất nước của mình, sẽ ban thưởng cho đức tin của anh em. Hãy ghi nhớ điều này, lời chứng của anh em sẽ chạm đến trái tim của Chúa chúng ta, sẽ nhân gấp bội hồng ân của thiên đàng, và điều ấy hơn bao giờ hết là không thể thiếu để đạt được chiến thắng. Mong rằng lời kêu gọi của tôi, lời mà tôi gửi tới anh chị em và với tất cả những ai thừa nhận quyền năng Thiên Chúa, sẽ nhận ra anh chị em là những sứ đồ khoáng đại và những chứng nhân can đảm của sự tái sinh đức tin trên tổ quốc thân yêu của anh chị em và trên toàn thế giới. Chúa ban phước lành và phù hộ Hợp Chủng Quốc Hoa Kỳ, một quốc gia dưới quyền Thiên Chúa. Tổng giám mục Carlo Mario Vigano, cựu sứ thần tòa thánh tại Hợp Chủng Quốc Hoa Kỳ.